mặt trời mọc trên bờ biển Việt Nam, một hành trình mới bắt đầu. Một hành trình biến lưới đánh cá cũ thành cơ hội cho một đại dương xanh hơn. 3 năm trôi qua, cùng với các đối tác Redfin và người dân Việt Nam, chúng tôi đã nỗ lực hướng tới một ngành đánh bắt cá bền vững hơn. Trọng tâm của chúng tôi là xây dựng một hệ thống tuần hoàn cho lưới đánh cá cũ, kết nối ngư dân, ngành công nghiệp, chính trị, giáo dục và công chúng. Từ những bãi biển từng ngổn ngang lưới đánh cá bỏ đi, đến các công ty tái chế giờ đây đang biến chúng thành giá trị mới. Chúng ta đã đạt được những tiến bộ thực sự và có những bước tiến lớn hướng tới một tương lai sạch hơn. Đây là câu chuyện về sự hợp tác và đổi mới. Và khi dự án Redfin đi đến giai đoạn cuối, đã đến lúc chúng ta nhìn lại, chúng ta đã đạt được những gì và hành trình này sẽ đưa chúng ta đến đâu. Như đã đề cập trước đó, mục tiêu của chúng tôi là làm cho nghề cá bền vững hơn. Nhưng điều đó có nghĩa là gì? Việt Nam có một trong những ngành công nghiệp đánh bắt cá lớn nhất thế giới, với vô số cá, tàu thuyền và lưới. Ngành này rất quan trọng đối với đất nước, vì vậy việc bảo vệ nó là điều cần thiết. Lưới ma và ngư cụ bị vứt bỏ gây ô nhiễm đại dương, cản trở tàu thuyền và làm giảm chất lượng sống của cá và các loài sinh vật biển. Ban đầu, chúng tôi đã trò chuyện với ngư dân về công việc hàng ngày, về sự kết nối giữa công việc của họ đến các khía cạnh kinh tế và xã hội, tần suất họ mua lưới mới và làm mất lưới cũ, và những gì có thể giúp giảm thiểu sự mất mát này. Lưới một năm chúng tôi thay 2 cái, mỗi cái mất khoảng 20 triệu, là một năm mất 40 triệu. Mỗi một chuyến đi là cái chi phí vào lưới này là mất hơn 1 triệu. Chú nói nó hết mùa của nó kêu mình thay. Cái này thì mình đưa ra mình bán cho phế liệu thôi, Dạ. không có xài lại được nữa. Dạ. Phế liệu về tái sinh để làm việc khác. Dạ, rồi cái mình mua lại lưới mới. Mua cái mới mình. Dạ. Trên cơ sở các kết quả đã đạt được, dự án Redfin đã mở rộng hoạt động ra cộng đồng cư dân thông qua các chương trình tập huấn và sổ tay hướng dẫn nhằm chuyển giao kiến thức, kỹ năng quản lý và xử lý rác thải ngư lưới cụ một cách thực tiễn và dễ áp dụng đến với cộng đồng cư dân ven biển. Thông qua các hoạt động truyền thông, hướng dẫn và thực hành, dự án giúp ngư dân nhận diện rác thải ngư lưới cụ là nguồn nguyên liệu có thể tái chế, thay vì chỉ là gánh nặng môi trường. Những kiến thức và kinh nghiệm từ nhà trường được chia sẻ lại cho cộng đồng, góp phần hình thành thói quen thu gom, phân loại, quản lý và xử lý rác thải ngư lưới cụ một cách bền vững. Dự án không chỉ hỗ trợ kỹ thuật mà còn kết nối ngư dân với các mô hình tái chế, mở ra cơ hội giảm ô nhiễm môi trường biển, cải thiện sinh kế và bảo vệ nguồn lợi thủy sản. Từ những hành động nhỏ, sự thay đổi đang dần lan tỏa, nơi cộng đồng ngư dân trở thành đối tác quan trọng cùng dự án gìn giữ biển xanh và phát triển bền vững. Các nhà nghiên cứu tại Đại học Nha Trang đã giúp dự án Redfin hoàn thiện hướng dẫn thực hành tốt nhất, từ phân loại vật liệu đến cải tiến quy trình tái chế. Các nhà khoa học phát biểu rằng, nhận thức được tầm quan trọng của việc phân loại vật liệu lưới đánh cá trước khi tái chế. Chúng tôi nhấn mạnh rằng, lưới sạch là chìa khóa để tối ưu hóa quy trình tái chế và giảm thiểu chất thải. Thay vì sửa chữa những lưới bị hư hỏng nặng, việc thu gom sớm để tái chế nên được ưu tiên. Việc thiết lập cơ sở hạ tầng thu gom tại các cảng cá sẽ giúp cư dân dễ dàng và hiệu quả hơn trong việc cung cấp lưới để có thể tái chế, từ đó thúc đẩy mô hình kinh tế tuần hoàn trong ngành thủy sản. Các đối tác của chúng tôi và kinh nghiệm của họ đóng vai trò then chốt trong tiến trình và thành tựu của dự án. Trong các cuộc phỏng vấn, họ đã chia sẻ suy nghĩ của mình về việc tái chế, các sự kiện của dự án và những gì họ học được trong suốt quá trình. Hãy xem họ chia sẻ những gì nào.
Dạ, xin chào tiến sĩ Nguyễn Văn Thành. Được biết thầy với vai trò là hiệu trưởng trường Đại học Kiên Giang và cũng là trưởng ban điều hành của dự án Refin. Dạ, xin thầy vui lòng cho biết khái quát về dự án và lý do nhà trường lựa chọn tham gia dự án này. Bên cạnh đó, với vai trò là lãnh đạo nhà trường, thầy có đánh giá chung gì về kết quả thực hiện của dự án? Dự án ngăn ngừa và tái chế rác thải ngư lưới cụ gây ô nhiễm ở vùng biển ven bờ Việt Nam là một cái dự án hợp tác với Cộng hòa Liên bang Đức tài trợ. Trong đó có sự tham gia của 3 trường đại học. Thứ nhất là trường Đại học Nha Trang là một đơn vị đại diện ở vùng biển miền Trung. Trường Đại học Hạ Long là một cái trường đại học đại diện cho khu vực vùng biển ở miền Bắc. Và trường Đại học Kiên Giang là trường đại học đại diện ở khu vực vùng biển phía Nam, miền Nam của Việt Nam. Đây là một cái dự án mà chúng tôi nghĩ rằng và đã xác định rằng đây là một cái dự án mang tính chiến lược, bởi vì ngoài cái việc đào tạo hoạt động công nghệ thì cái sự phục vụ cộng đồng là một trong những tôn chỉ mà trường Đại học Kiên Giang đã và đang đặt ra. Và dự án này nó là một trong những minh chứng thể hiện rất là rõ cái vai trò trách nhiệm xã hội đối với cộng đồng của nhà trường về cái việc phát triển bền vững kinh tế biển ở Việt Nam nói chung, cũng như là tại vùng biển Tây Nam của Việt Nam nói riêng. Sau khi khảo sát xong thì nhà trường cũng tiến hành các cái công đoạn là chúng tôi đã xác lập một cái sổ tay để hướng dẫn tuyên truyền cái nhận thức của ngư phủ và các cái chủ tàu để làm sao đó mà hạn chế cái việc mà bỏ ngư lưới cụ rác thải ở biển. Và sau đó thì chúng tôi đã đo lường và đánh giá cái nhận thức, thì đến giờ này phải nói rằng cái kết quả như mong đợi là cái nhận thức của người dân đã được nâng lên rất nhiều. Bên cạnh tác động trực tiếp với ngư dân và các cái chủ tàu thuyền thì nhà trường chúng tôi đã phối hợp gửi được 4 giảng viên và 6 sinh viên đang sang Đức để thực hiện các cái quy trình để làm sao đó đạt được cái mục đích là tái chế cái rác thải ngư lưới cụ ở biển. Bởi vì chúng ta biết rằng là cái đề án là với 3 cái mục đích lớn, một là ngăn ngừa, thứ hai là giảm thiểu và thứ ba là tái chế cái rác thải ngư lưới cụ ở biển. Và cả 3 mục đích này thì đến giờ này là chúng tôi cũng đã hoàn thiện. Cái mong muốn mà của dự án trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục kết nối với cái trường khoa học ứng dụng Ophira của Đức để tiếp tục cái dự án ở dự án thứ hai sau khi kết thúc cái dự án này. Thì khi mà tôi tham gia khi tham gia tập huấn tại Đức cái dự án Refin thì tôi thật sự là học được rất là nhiều những cái kiến thức mới. Thì đặc biệt là tôi thích là đầu tiên nhất là chúng ta học về những cái cách phân loại rác của họ. Họ phân loại rác rất là bài bản. Chúng ta có những cái loại rác về như là phân loại giấy ra một bên hay là nhựa chúng ta một bên, rồi những cái rác thực phẩm họ phân loại rất là tốt về cái chuyện đó. Thách thức thì rất là nhiều, vì việc đầu tiên là chúng tôi gặp những cái thách thức từ cái việc là cái nguồn rác, nguồn nhựa biển, nguồn nhựa trên biển không được phân loại và số lượng rất lớn. Nhưng cũng có những cái số liệu khi đi đến thì số liệu không đúng, và bản chất về số liệu cũng đang là những cái thách thức rất lớn đối với chúng tôi trong công tác nghiên cứu. Thì trong quá trình thực hiện dự án thì chúng tôi cũng có một số những cái khó khăn. Thứ nhất là về các cái thủ tục để được phê duyệt cũng là mất thời gian khá nhiều, bởi vì các cái đơn vị cũng phải đánh giá, xem xét các ở góc độ khác nhau trước khi cho phép triển khai dự án. Thứ hai là về cái quá trình triển khai các cái nội dung thì cũng có khá nhiều là nội dung khá là mới mà chưa có tiền lệ, cho nên chúng tôi cũng phải vừa nghiên cứu và vừa thực hiện một cách thận trọng. Cho nên nó cũng mất, thứ nhất là về tiến độ nó cũng hơi khá chậm, nó là một số các thách thức chính. Tôi nghĩ một cái điểm rất là hay của dự án đó chính là có thể xây dựng được một cái mình gọi là best practice guideline, một cái hướng dẫn về những cái thực hành tốt trong việc giảm thiểu ngư cụ bị bỏ rơi cũng như là tái chế những cái ngư cụ đó. Thì đây là một trong những cái hoạt động mà có thể là mang lại một cái tác động lâu dài đối với toàn nghề cá.
khi mà dự án đã làm việc rất là cụ thể với bà con ngư dân, với các nhà máy sản xuất và chế biến, sản xuất những cái ngư cụ làm sao để mang lại cái tính đảm bảo về mặt tác động tới môi trường ít nhất có thể. Phần đầu của loạt phim mở đầu với bức tranh toàn cảnh, ý tưởng đằng sau dự án và tiếng nói của những người thúc đẩy dự án. Các cuộc phỏng vấn với các thành viên và chính quyền Việt Nam đã cung cấp bối cảnh và lý giải về tầm quan trọng của dự án này. Tiếp theo, chúng tôi chuyển sang sản xuất lưới đánh cá, khám phá từng bước từ truyền thống xưa đến thực tiễn ngày nay. Cái nhìn sâu sắc về ngành công nghiệp này cho thấy mức độ rủi ro cả về mặt xã hội lẫn kinh tế đang gia tăng. Mỗi đối tác tham gia dự án này đều có tầm nhìn riêng về tương lai và về cách hoạt động chung của chúng ta có thể tạo nên sự khác biệt. Họ không chỉ nhìn lại ở những thành tựu đã đạt được cho đến nay, mà còn nhìn nhận về vai trò mà họ nhìn thấy ở bản thân trong những năm tới. Quan điểm của họ cho thấy sự kết hợp đa dạng của nhiều yếu tố để tạo nên một mục tiêu chung, xây dựng một ngành đánh bắt cá bền vững hơn. Hãy cùng lắng nghe chia sẻ của họ một lần nữa. Nói về cái giải pháp thì tiềm năng thế mạnh có, thách thức có, nhưng chúng ta cũng phải tập trung vào một số giải pháp mà chúng tôi cũng đã và đang triển khai như sau. Thứ nhất là về lâu dài thì chúng ta phải sắp xếp cơ cấu lại đội tàu cho nó phù hợp với cái trữ lượng nguồn lợi của từng vùng biển. Trong đó là tập trung giảm nhanh mạnh cái đội tàu ven bờ. Đây là một trong những giải pháp có thể chúng ta giảm thải cái phát sinh cái ngư lưới cụ trong quá trình hoạt động trên biển. Thứ hai nữa là cũng đẩy nhanh cái việc giao biển để người dân được chuyển đổi từ nghề khai thác sang nghề nuôi biển, cũng là một trong những giải pháp để giảm thiểu cái rác thải nhựa cũng như là rác thải từ ngư lưới cụ. Có điều kiện mà làm lại từ đầu thì chúng tôi sẽ chắc chắn là chúng tôi sẽ rất muốn là tham gia sâu vào các cái quá trình thiết kế của cái dự án ngay từ giai đoạn đầu, để những cái thiết kế nó phù hợp hơn với lại cái tình hình của Việt Nam, để khi mà triển khai mình không bị vướng về, mình không phải điều chỉnh cái thay đổi các cái cấu trúc về các cái hoạt động, đặc biệt là các điều tra khảo sát. Tôi nghĩ là cái dự án đã đạt được rất nhiều những cái kết quả. Kết quả đầu tiên đó là chúng ta cũng hệ thống hóa lại được, nắm lại qua cái hệ thống dữ liệu thì nắm lại được cái tình hình thực tế cái xả thải cái rác thải nhựa trong từ lĩnh vực khai thác nó như thế nào, và chi tiết các cái nguồn vật liệu đã được sử dụng là những nguồn gì, và cái tình trạng khi mà nguồn rác thải đó quay trở về đất liền thu gom lại thì nó ở cái tình trạng như thế nào. Và đấy nó là cái điều kiện rất là quan trọng, đấy là những thông tin rất là quan trọng cho cái hoạt động tái chế. Việt Nam, trên toàn lãnh thổ Việt Nam, dự án đã thành công trong việc khảo sát, đánh giá về hiện trạng phát sinh ngư lưới cụ trên toàn lãnh thổ Việt Nam. Từ đó đã có những công bố, những báo cáo đầu tiên về hiện trạng phát sinh ngư lưới cụ. Ở góc độ địa phương, tại Quảng Ninh chúng tôi, dự án có một sự thành công nhất định, đó là chúng tôi đã có thể giới thiệu, nâng cao được nhận thức và sự chú ý của xã hội, trong đó có sự quan tâm của các cấp lãnh đạo, của chính quyền các địa phương trong tỉnh Quảng Ninh về vấn đề rác thải ngư lưới cụ. Và chúng tôi đã tạo được sự hưởng ứng tích cực của xã hội, của cộng đồng cư dân tại vùng ven biển Quảng Ninh tham gia vào dự án này. Siam Raider Việt Nam là một doanh nghiệp có hệ thống phân phối hậu cần nghề cá lớn nhất Việt Nam cũng như Đông Nam Á. Chúng tôi luôn luôn gắn liền sản phẩm của công ty với việc mang đến một giải pháp khai thác bền vững. Thông qua dự án Refin, chúng tôi nhận thấy rằng trách nhiệm của doanh nghiệp trong việc bảo vệ môi trường không chỉ dừng ở việc xử lý rác thải mà còn là một trách nhiệm đối với hệ sinh thái biển và thế hệ tương lai. Việc hạn chế xả thải bằng cách sử dụng đúng vật liệu trong khai thác, đồng thời tái chế những sản phẩm đã qua sử dụng như là những ngư lưới cụ, thay vì là bị bỏ rơi ở trên biển gây ô nhiễm môi trường thì chúng gây ra những tình trạng là lưới ma tác hại rất
lớn đến sinh vật biển và ô nhiễm vi nhựa, thì chúng tôi yêu cầu các ngư dân Việt Nam thu gom các sản phẩm đã qua sử dụng, mang về đổi cho các hệ thống của chúng tôi để đổi lấy điểm thưởng và nhận lấy sản phẩm mới. Dự án Refin giúp cho Siam Brothers nhận thấy doanh nghiệp là một mắt xích rất then chốt trong mô hình kinh tế tuần hoàn, nơi khoa học, sản xuất và cộng đồng kết nối tạo ra một tương lai xanh cho ngành thủy sản và thế hệ mai sau. Cái dự án này đem lại cái lợi ích rất là nhiều cho nhà trường cũng như là ở địa phương. Về nhà trường, giảng viên cũng như sinh viên thì sẽ tăng cái hiểu biết cũng như là hiểu biết của giảng viên, làm cho giảng viên có trách nhiệm hơn trong cái công tác bảo vệ môi trường, cũng như là tuyên truyền cho sinh viên về cái công tác bảo vệ môi trường. Nhất là cái tỉnh An Giang của chúng ta là cái tỉnh ở đồng bằng sông Cửu Long, thì mình ven biển có những cái ngư lưới cụ thải ra khá nhiều, như là lưới thì lưới có thể dùng trong đây để tái chế, để tạo ra những sản phẩm khác để bảo vệ môi trường, không xả rác ngoài đại dương. Cũng như là giảng viên sẽ có cái nơi để mình thể hiện cái chuyên môn mình tốt hơn, là giáo dục cho sinh viên ý thức tốt hơn về bảo vệ môi trường. Ví dụ còn xài được thì bán cho những người nhà đặt vuông đâu nè, đặt cua thời gian người ta quăng luôn. Còn nếu mà quá tệ thì bán bóng luôn. Cái dự án của tụi em là tụi em muốn là sau này sẽ phát triển cái việc là tụi em thu gom mấy cái ngư cụ cũ nè, mấy cái lưới cũ vậy là tụi em tiếp tục tụi em tái chế làm một cái sản phẩm khác. Ví dụ như tụi em có thể làm một cái lưới mới luôn, hoặc là tụi em có thể làm đồ chơi lại cho tụi nhỏ vậy đó. Tại vì nó cũng từ nhựa anh. Hiện tại bây giờ thì có một số các đối tác của chúng tôi đã thu gom cái lưới PE và PA để mà tái chế ra các sản phẩm khác. Ví dụ như là dùng cái nhựa PE thu gom từ lưới và phối trộn với cái bã cà phê để làm ra các cái sản phẩm nhựa tái chế mà kết hợp với phụ phẩm nông nghiệp. Và cũng có những đối tác là thu gom cái nhựa đó để làm ra các cái tấm nót sàn và sử dụng ngược lại trong nuôi thủy sản. Và cũng có những đối tác mà cái câu chuyện được nghe trong chương trình dự án Refin ấy là dùng những cái nhựa thải đó để làm ra các cái vật liệu gọi là xây dựng, hay là cái vật liệu về công trình, thì hay là cái dạng san hô nhân tạo, thì đấy là một cái điều nó rất là tuyệt vời và ý nghĩa cho môi trường, xã hội cũng như là cộng đồng. Những cái sứ mệnh của chúng tôi sẽ phải là tuyên truyền cho người dân, cụ thể đây là người nuôi và khai thác thủy sản, để có những ý thức tốt hơn trong vấn đề bảo vệ môi trường biển, tham gia chung tay cùng với nhà nước, chính quyền địa phương và các bên để thu gom cái rác thải nhựa trên biển và phục vụ cho công tác tái chế, sử dụng lâu dài. Những kết quả đạt được thì nó cũng khẳng định được cái sự nỗ lực của các bên liên quan, của trường đại học Kiên Giang, trường đại học Nha Trang và đại học Hải Long. Và đối với cái kỳ vọng lớn nhất của chúng tôi là chúng tôi tiếp tục khẳng định được cái vai trò của nhà trường trong việc thực hiện cái sứ mệnh đào tạo nguồn nhân lực, hoạt động khoa học công nghệ và phục vụ cộng đồng. Những cái sản phẩm của dự án thì chúng tôi sẽ tiếp tục nghiên cứu để vận hành một cách có hiệu quả nhất, từ nguồn lực con người đã được đào tạo tập huấn hết sức là bài bản, từ cái việc trang bị một cái dây chuyền công nghệ hết sức hiện đại, từ tái chế rác thải đầu vào đến cái sản phẩm đầu ra là những cái hạt nhựa ban đầu. Và đây nó sẽ là một cái môi trường hết sức là tốt để cho nhà trường tổ chức những cái hoạt động tiếp tục nghiên cứu để tái chế những cái nhựa này để cho nó hiệu quả hơn, và thông qua đó cũng là những cái mong muốn là kết nối với lại các doanh nghiệp, đặc biệt là những doanh nghiệp đang hoạt động trong lĩnh vực tái chế, để cùng nhau kết nối giữa nhà trường, doanh nghiệp và địa phương để chúng ta xây dựng một cái hệ sinh thái kết nối giữa ba nhà, thì sẽ tôi tin chắc rằng nó sẽ góp phần nó cải thiện cái môi trường, đặc biệt là cái môi trường biển có liên quan tới rác thải ngư lưới cụ gây ra trong thời gian qua. Chào em có thể giới thiệu đôi nét về mình được không nhỉ? Dạ em chào anh, em tên là Nguyễn Cẩm Yến, em là sinh viên khóa 10 ngành công nghệ kỹ thuật môi trường. Yến đã từng tham gia hoạt động nào của dự án Refin chưa? Dạ trong khuôn khổ các hoạt động của dự án Refin thì em có tham gia được học lý thuyết và thực hành trực tiếp tại không gian tái chế nhựa. Sau khi hoàn thành cái việc học tại lý thuyết và thực hành tại không gian tái chế nhựa thì em cảm nhận và hiểu được gì về dự án Refin nhỉ? Dạ em hiểu được dự án Refin là một dự án hướng đến việc giảm rác thải nhựa thông qua hoạt động tái chế, và cụ thể ở đây là tái chế từ ngư lưới cụ. Ngoài ra thì dự án cũng muốn giúp các bạn sinh viên tiếp cận gần hơn với mô hình kinh tế tuần hoàn bằng việc học lý thuyết và thực hành thực tế tại các trường đại học.
Theo em thì hoạt động thực hành tại không gian tái chế nhựa của trường Đại học Kiên Giang đã giúp em hiểu rõ hơn về kiến thức lý thuyết như thế nào? Và cái hoạt động thực hành này để giúp cho em hình dung rõ hơn về cái quy trình tái chế rác thải nhựa từ khâu phân loại, xử lý cho đến là khâu tạo thành sản phẩm. Nhờ đó mà những kiến thức mà em đã được học nó trở nên cụ thể, dễ hiểu và nó gắn với thực tiễn hơn. Chúng tôi bắt đầu dự án trong một ngành công nghiệp đang phát triển nhanh chóng, chứ chưa có giải pháp thực sự nào cho lưới đánh cá cũ. Trong nhiều năm, lưới được sửa chữa hết lần này đến lần khác và đến khi hết hạn sử dụng, chúng bị đốt, bị đưa đến bãi rác hoặc bị trôi dạt trên biển. Điều này tạo ra một lượng rác thải khổng lồ và gây áp lực lên bờ biển và vùng nước. Giờ đây, mọi thứ đang thay đổi. Lưới cũ được thu gom thay vì bị vứt bỏ. Chúng được định giá, được xử lý bởi các công ty tái chế và biến thành dạng hạt. Từ đó, lưới mới và các sản phẩm hữu ích khác được tạo ra. Một bước tiến lớn hướng tới nền kinh tế tuần hoàn. Những người ngư dân nói rằng, trước đây, lưới rách chỉ là rác thải. Giờ đây, chúng mang lại thu nhập và giúp biển sạch hơn. Nhưng chỉ công nghệ thôi là chưa đủ. Các trường đại học ở Việt Nam hiện đang đào tạo sinh viên để họ có thể truyền đạt kiến thức này. Họ làm việc cùng ngư dân, học hỏi khoa học về tái chế và trau dồi những kỹ năng sẽ còn tồn tại sau dự án. Sự hợp tác giữa khoa học và công nghiệp đảm bảo sự nỗ lực này tiếp tục phát triển. Dạ, thì đối với mô hình tái chế nhựa đã được tài trợ tại nhà trường thì lãnh đạo nhà trường sẽ định hướng sử dụng khai thác cái không gian này như thế nào để mang lại được cái hiệu quả tốt nhất ạ? Đối với cái không gian tái chế rác thải nhựa là sản phẩm được thụ hưởng từ dự án. Trong đó trường Đại học Giang, trường Đại học Nha Trang và Đại học Hạ Long thì đều có cái dây chuyền công nghệ này. Chúng tôi đánh giá đây là một cái dây chuyền công nghệ hết sức là hiện đại, và nó mặc dù nó ở quy mô nhỏ nhưng mà nó đã phát thảo được một cái dây chuyền chế biến từ nguyên liệu đầu vào là cái rác thải nhựa từ ngư lưới cụ đến cái sản phẩm đầu ra là trở thành những hạt nhựa, và từ những hạt nhựa này chúng ta có thể là sử dụng cho những cái mục đích khác. Và để khai thác cái này thì trường chúng tôi cũng đã có cái thành lập một cái nhóm nghiên cứu do những cái lực lượng nòng cốt là những người đã được đi tập huấn, nhận chuyển giao kỹ thuật để làm nòng cốt vận hành cái không gian này. Và cái không gian này thì nó không chỉ là một cái không gian khép kín để phục vụ học tập, mà nó là một không gian mở để cho cộng đồng được đến để tham quan, học tập, cũng như là có những cái sự kết nối để tiếp tục nghiên cứu, phát triển và khai thác dựa trên cái không gian tái chế này tại nhà trường. Tiếp nối hành trình từ những vùng biển và cộng đồng ngư dân ven biển, nơi rác thải ngư lưới cụ đã và đang đặt ra nhiều thách thức cho môi trường. Dự án Refin đã thực hiện hóa các giải pháp thông qua đầu tư trang thiết bị và đào tạo con người. Trong khuôn khổ dự án, hệ thống trang thiết bị phục vụ tái chế rác thải ngư lưới cụ đã được đầu tư đồng bộ, đáp ứng yêu cầu đào tạo, nghiên cứu và hỗ trợ địa phương theo mô hình kinh tế tuần hoàn. Song song với đó, dự án đã đào tạo giảng viên và sinh viên, đồng thời cử chuyên gia trực tiếp tập huấn kỹ thuật tại các trường được tài trợ. Hệ thống thiết bị bao gồm thiết bị cắt và giảm kích thước rác thải ngư lưới cụ, nhóm thiết bị nghiền và tạo hạt nhựa chuyển đổi ngư lưới cụ thải bỏ thành nguyên liệu thứ cấp, và nhóm thiết bị gia nhiệt tạo hình phục vụ sản xuất các sản phẩm tái chế thử nghiệm trong đào tạo và nghiên cứu. Em có sẵn sàng sẽ tiếp tục tham gia và lan tỏa những giá trị tích cực của dự án Refin sau khi dự án kết thúc hay không? Vì sao? Dạ, sau khi mà dự án kết thúc thì em luôn sẵn sàng tham gia các hoạt động để giảm thải rác thải nhựa hướng ra biển. Bởi vì là bản thân em nhận thấy là bảo vệ môi trường là trách nhiệm của mỗi người, và bằng việc mà mình trang bị đầy đủ kiến thức và cũng như là những trải nghiệm thực tế thì sẽ giúp cho mình là chia sẻ đến với mọi người được một cách rộng rãi. Và hơn nữa thì em nhận thấy rằng là rác thải nhựa nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến với môi trường, sức khỏe của con người và cũng như đó là hệ sinh thái. Thì bằng việc sinh thái và em muốn mọi thứ đó nó được cải thiện, nên vì vậy thì em đã thực hiện được một số việc nho nhỏ, ví dụ như là phân loại rác, hạn chế sử dụng đồ nhựa một lần, và cũng như đó là tăng cường tuyên truyền đến với mọi người.
em đã sẵn sàng để tiếp tục tham gia và lan tỏa các hoạt động này, bởi vì em biết là bảo vệ môi trường là một mục tiêu lâu dài và là trách nhiệm của tất cả mọi người. Sau khi mà tham gia những hoạt động này thì kiến thức và trải nghiệm đã giúp cho em có thể nâng cao nhận thức của bản thân, và em có thể tự tin để chia sẻ với tất cả mọi người về việc hành động vì một mục tiêu chung là phát triển bền vững. Dự án Refin đã tạo ra những tác động rõ nét đối với địa phương, đặc biệt trong công tác quản lý và tái chế rác thải ngư lưới cụ tại các khu vực ven biển. Thông qua mô hình kinh tế tuần hoàn, dự án góp phần giải quyết vấn đề ngư lưới cụ thải bỏ, một nguồn rác nhựa khó xử lý và gây tác động lớn đến môi trường biển. Dự án đã hỗ trợ xây dựng quy trình thu gom, phân loại và tái chế ngư lưới cụ, đồng thời nâng cao nhận thức cho cộng đồng ngư dân về trách nhiệm môi trường và giá trị của tái chế. Các hoạt động đào tạo và thực hành không chỉ giúp giảm lượng rác thải ra môi trường mà còn góp phần hình thành thói quen quản lý rác thải bền vững tại địa phương. Bên cạnh đó, việc vận hành phòng mô hình tái chế tại nhà trường đã tạo cầu nối hiệu quả giữa đào tạo, nghiên cứu, phục vụ cộng đồng, hỗ trợ địa phương trong quản lý rác thải nhựa và hướng tới phát triển kinh tế tuần hoàn gắn với sinh kế ven biển. Qua đó, Refin không chỉ là một dự án đào tạo mà còn là giải pháp thực tiễn góp phần cải thiện môi trường và phát triển bền vững cho địa phương.